Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana chia sẻ một món bánh rất là quen thuộc đối với người Việt, nhưng mà rất thích hợp để đãi những bữa tiệc trong gia đình, dù cô bác, anh chị và các bạn đang ở bất cứ nơi nào trên thế giới. Trước tiên, để làm phần nhân, mình sẽ sử dụng 100g đậu xanh cà. Sau khi vo thật sạch, ngâm nước nóng khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Đem rửa thêm một lần nữa để ráo nước và cho vào son. Thêm nước vào ngập đậu xanh khoảng 5cm và bắt lên bếp nấu cho đậu xanh sôi. Thông thường nấu đậu xanh, Hana hay nấu cho đến khi nước sôi thì mình sẽ nấu thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút, chắc bỏ hết phần nước và phần bọt trên đậu xanh. Sau đó, cho đậu xanh trở lại bếp, hạ lửa nhỏ, nấu khoảng 10 phút nữa hoặc cho tới khi đậu xanh mềm. Thì mình tắt bếp và tán cho đậu xanh mịn. Để nhân được thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 30g tôm khô. Tôm khô mình cũng rửa sạch, ngâm nước ấm khoảng 10 phút. Sau đó vớt ra để ráo nước. Bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng một muỗng canh dâu. Bây giờ mình sẽ cho phần tôm khô đã ngâm vào, xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Cô bác, anh chị và các bạn chịu khó xào tôm như vậy thì phần tôm ăn rất là thơm, không bị tanh. Khi tôm có mùi thơm thì tắt bếp, để tôm cho nguội bớt khoảng 5 phút. Sau đó cho vào cối xay hoặc là mình dùng chài giã nhuyễn. Bây giờ mình sẽ cho trở lại cái chảo lúc nãy, thêm vào một muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho 20g hành tím băm vào, xào cho tới khi hành vàng và thơm. Phần thịt xay Hana sử dụng là 100g. Mình xào cho tới khi phần thịt này săn lại. Gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga, 1/2 muỗng cà phê đường cát và 1/4 muỗng cà phê muối. Xào cho tới khi phần thịt ngấm đều gia vị và chín hoàn toàn. Sau khi thịt chín, mình mới cho từ từ lần lượt tôm khô và đậu xanh vào trộn đều lên. Để phần nhân được thơm và béo hơn, Hana sử dụng thêm 2 muỗng canh nước cốt dưa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Và cuối cùng nêm vào 1/2 muỗng cà phê tiêu xay và 10g hành lá sắc nhỏ, 1 muỗng canh hành phi nếu có. Trộn đều lên và tắt bếp. Và để nhân cho thật là nguội. Sau khi nhân nguội, mình sẽ chia đều nhân ra, khoảng 5g trên một viên nhân. Hana chia được khoảng 50 cái bánh cho công thức này. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn có thể làm trước một ngày. Bây giờ xong phần nhân, mình sẽ chuyển qua phần bột. Hana sử dụng 250g bột nếp, thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối rây đều lại. Để giúp bột bánh luôn mềm dẻo thì Hana sẽ cho vào son 25g bột gạo, 125g nước và 2 muỗng canh dầu ăn, khuấy đều lên. Mình sẽ đem hỗn hợp bột gạo này đem đi khuấy trùng ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp bột hơi sệt lại phía dưới đáy thì mình tắt bếp. Sau khi tắt bếp,
Mình tiếp tục khuấy đều hỗn hợp bột. Bột lúc này giống như phần bột ăn của em bé. Cô bác, anh chị và các bạn, mình sẽ tiếp tục cho hết phần bột này vào trong phần bột nếp đã chuẩn bị lúc nãy. Trộn đều lên. Bột gạo cho vào bột nếp lúc này vẫn còn nóng. Cô bác, anh chị và các bạn đừng để hỗn hợp bột bị nguội. Và dùng tay chà sát phần bột này cho hỗn hợp được tơi ra và đều. Bây giờ mình sẽ cho từ từ 125g nước ấm vào. Cô bác, anh chị và các bạn, mình đừng cho vào một lần kẻo bột bị chảy. Mình nhồi như vậy cho tới khi bột đạt thành một khối dẻo mịn. Tùy theo bột hút nước nhiều hay ít mà cô bác, anh chị và các bạn nhớ gia giảm phần nước cho vào nha. Để biết bột đạt hay chưa thì mình sẽ vo tròn một viên bột. Nếu phần bột này không bị nứt ra là bột đạt, bột không quá khô cũng không quá ướt. Mình sẽ đậy kín phần bột này lại để khoảng 15 phút cho bột nở. Sau 15 phút, đem bột đi nhồi sơ một lần nữa và sau đó chia bột ra tạo hình. Phần bột thì Hana chia khoảng 7-8g trên một viên. Thời gian này Hana có việc bận nên chỉ ra clip vào thứ 6. Còn thứ 3 thì Hana xin gác lại. Khi nào xong việc, Hana trở lại chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn 2 ngày trong tuần. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn luôn theo dõi và ủng hộ Hana. Để giúp phần bánh sau khi hấp xong được bóng đẹp hơn thì mình áo thêm một lớp dầu mỏng phía bên ngoài. Và đặt những viên bột vừa tạo hình xong lên một miếng lá chuối nhỏ, hoặc nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng giấy nến. Trong khi tạo hình, mình nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, mình sẽ cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 7 phút. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ chừa khoảng cách các viên bột để cho bột nở. Trong thời gian 7 phút, thỉnh thoảng mình có thể dỡ nắp ra xả hơi. Mình làm như vậy thì các viên bột không bị biến dạng. Sau 7 phút thì mình tắt bếp và quét thêm một lớp dầu mỏng trên mặt bánh để tránh mặt bánh bị khô. Để làm mỡ hành ăn kèm, Hana sử dụng nửa chén hành lá cắt nhỏ, 2 muỗng canh dầu ăn, trộn đều lên, đậy kín lại và mình sẽ cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây. Nước mắm ăn kèm, Hana có chia sẻ công thức phía dưới, cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo. Với cách pha bột này, bột bánh vô cùng mềm dẻo, nhân thì vừa ăn, nước mắm thì không quá nhạt cũng không quá mặn, ăn rất là ngon. Với những bạn nào không ăn nước mắm, mình có thể nêm thêm gia vị vào nhân đậm một xíu, ăn không cũng rất là ngon. Đây là món bánh vừa ngon vừa đẹp, rất thích hợp để đãi bạn bè trên khắp năm châu. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem.